Khánh Chi và Minh Tuân. xin chào tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. Chị ơi, là một phần của cộng đồng chuyển giới nữ ở Việt Nam á, chị có biết được nhiều các chị em ở trong giới mà có những cái hoạt động tích cực? Đương nhiên là cộng đồng của chị phải biết rồi. Chị có nghe ai mà có tên là Tố An bao giờ chưa? Trời, nói gì sao tôi biết Tố An là trời. Từ trong chị em mình cũng rất là nhiều người tên nó hay bị giống nhau. Nó vẫn có một cái đặc biệt riêng. Em nói cái đặc biệt riêng là chị nhận ra liền. Nói với mẹ là em muốn làm con gái. Mẹ không có nói mẹ yên thôi, rồi mẹ suy nghĩ rồi này kia. Ba cũng có la đánh em, không ai ủng hộ em hết. Mẹ chạy xe, nước mắt mẹ tạt với mặt em. Xin mời khách mời của ngày hôm nay. Trời ơi, bà Jessica. Em gái này Khánh Chi biết mà. Dạ, chào chị Khánh Chi, chào Tuân. Mọi người thường gọi mình là Jessica. Hiện tại mình làm bên thiết kế trang phục biểu diễn, với lại làm bên hóa trang. Làm bầu show nữa. Bầu show là nghề phụ đó chị. Hôm nay thì em rất là vinh dự khi mà có mặt trong cái chương trình Come Out này. Tuân xin hỏi Tố An về thời trẻ của mình đó, thì mình đã có cái nhận thức là mình sẽ trở thành một người con gái như bây giờ chưa? Từ hồi nhỏ tí. Từ lúc bao nhiêu tuổi? Ký ức thì em chỉ nhớ từ lúc 3 tuổi thôi. Là lúc đó là em ở chung với lại chị em với dì em ở dưới quê á. Em thích mặc đồ con gái lắm, trang điểm đồ này kia. Với lại hồi xưa ở dưới quê em có mấy cái bộ đồ bộ mà có hình con mèo, có cái túi bèo đây nè, của chị em á. Giải cà tê phải không? Đúng rồi, em hay lấy mặc. Rồi mặc áo dài màu đỏ nữa, ngồi trên cái bãi hoa mà hoa 10 giờ á. Hoa dài đâu ra gì? Áo dài đó là em kêu chị em, mấy chị em thấy em dễ thương. Hồi đó xưa em để tóc ngang vậy nè, cúp xuống vậy nè. Để cái mai luôn. Đúng rồi, mai cho em để dành em mặc. Hồi đó là đưa đồ con trai lại không có mặc. Càng lớn lên thì giống như là đi vô học lớp 1 này kia thì mẹ bắt đầu lên cắt tóc ngắn rồi chỉnh chu lại, mặc áo sơ mi rồi cho đi học. Nhưng mà em đi toilet là lúc nào em cũng đi toilet nữ. Và lúc nào cũng ngồi. Tới lúc mà em cấp 2, cỡ mười mấy tuổi thì lúc đó mới biết thích con trai. Thì em thích rất là nhiều một cậu bạn học chung lớp, nhưng mà hồi đó đâu có dám nói, thì cứ nghĩ là cái cảm xúc đó của mình là thoáng chốc thôi, giống như là nó dễ thương rồi mình thích nó vậy thôi. Càng ngày càng thích, càng ngày càng ganh tị chị, nhiều cái giống như nó đi chơi với người này kia cái mình cũng ganh, mình khó chịu lắm. Hồi xưa thì nghe cái từ là đồng tính luyến ái, mà hồi đó đâu có coi được cái ở đâu cái em đi ra sách báo cũ em kiếm một cuốn giáo dục giới tính, thấy ở trong đó viết đâu có viết gì chuyển giới, viết về đồng tính thôi. Em nghĩ em là đồng tính. Khoảng mấy tuổi mà em nghĩ vậy? Lớp 7 tới lớp 9 là bắt đầu biết công nghệ thông tin rồi này nọ đó, cũng có chat với trai rồi này. Chat với trai là lớp 9 bị chat với trai hả? Sao nhanh vậy bà? Thì cái đó là cái cảm xúc thôi, nhưng mà chưa có bộc lộ nhiều. Là lúc đó là biết nó thích con trai đẹp biết rồi hết hả? Rồi. Mấy đứa con trai xưa đi học á, rủ em đi lội sông, đi đồ này kia, em ngồi trên là tụi nó lột đồ, tụi nó tắm, em ngồi giữ đồ. Rồi em cứ nhìn không? Sao? Phải dịch em. Mà mấy tuổi thì nhìn rồi đã bà? Là cấp 3. 14, 15 tuổi đã biết thích trai đẹp rồi. 17 thì chắc nhìn dễ sợ luôn. Cho chị hỏi cảm giác nhìn sao? Thích không? Thích. Vô tình mà dịu. Đâu ngại đâu, nó ở chuồng nó nhảy xuống xong đúng không? Đúng rồi. Rồi bà nhìn ta hết luôn. Hết rồi. Tươi xanh luôn, trời ơi. Em thấy Tố An nhìn Tố An không sướng, mà em thấy chị nghe lại mà thấy chị sướng kiểu gì á. Như chị hiểu đi cái cảm giác đó là rất là thích. Tới lúc 19 là em bắt đầu em học cao đẳng, để tóc tai mới ăn mặc, rồi em tung tăng em mặc đồ unisex. Hay là những cái đó em rất là thích thú. Nó hợp với mình đúng không? Đúng rồi, em cũng lén mua đồ nữ, mua tóc giả, em để trong phòng, em tự em lén em đội em chụp hình mình vậy đó. Em suy nghĩ tại sao mình cứ sống phải dè dặt như vậy hoài. Cứ mỗi ngày em thấy không thích cơ thể của mình, em muốn em phải thay đổi nó, nhưng mà em không dám nói với ai hết á, không biết tâm sự với ai. Em cũng có kể với bạn bè em, tao có biết một đứa bạn nó dạng vậy, ghê quá mẹ ơi, mày đừng chơi chung với nó. Là mình cảm thấy mình tuột cảm xúc rồi. Một cái ngày đó em không thể chịu đựng nổi thì mới bắt đầu nói với mẹ. Nhưng mà thời điểm nào em công khai với gia đình của em? Là khoảng chừng năm 19 lên 20 á. Em đi học á, em cũng có nghỉ học. Bên cao đẳng em cũng có hiện nghỉ học hoài. Em hay đi hát lén rồi xong rồi em thích những cái đó, rồi em tự học trang điểm, tự mày mò, tự này kia hết. Em mới nói với mẹ, mẹ ơi, hình con nè, hình con đóng kịch giả gái nè, mẹ em nói thấy gớm quá.
Rồi cảm xúc của mẹ Mẹ là không thích, không vui, thể hiện ngay lúc đó luôn. thể hiện ngay lúc đó luôn. Em vẫn nói với mẹ là em muốn làm con gái. Mẹ không có nói mẹ im thôi, rồi mẹ suy nghĩ rồi này kia. Em càng nói nữa. Đó là mẹ la và mẹ nói với ba cũng có la đánh em. Những cái lời mắng nhiếc, những cái gì cứ mỗi ngày em bỏ học. Chỉ lại mất không có điểm tựa. Tại vì có nhiều câu nói nó rất là nặng. Tại thời đó là ba mẹ không có biết bất cứ kiến thức gì hết á. Bà con dòng họ nói sớm thì Nói ra nói vào hết, là không ai ủng hộ hết. không ai ủng hộ em Tố hết. An ơi, mà đi chữa bệnh là người ta sẽ khám mình như nào? Lúc đó là vô khám tổng quát, xong rồi khám đồ này nọ, bao tử khám hết luôn, xong rồi không bị bệnh gì hết. Sĩ mới đưa mẹ qua một chỗ tư vấn. Em chạy xe, nước mắt mẹ tạt vô mặt em. Lúc đó là mẹ cứ được chết hoài. Thời gian đó là không nói chuyện với ai. Trầm cảm luôn. Trầm cảm luôn. Rồi em cũng suy nghĩ nhiều đến cái chết. Dịch tay mấy lần rồi. Mẹ cũng canh. Đi thuốc tây chưa được, chuyển qua thuốc thầy. Nói em bị ma nhập. Thầy phép rồi xuống gãi nhang rồi này nọ, đốt tùm lum hết á. Không phải là nói ở đây để phê phán cha mẹ, nhưng mà thời đó là ba mẹ không hề biết bất cứ cái gì hết. Rồi lúc đó em mới đi. Em đi ra đời sống thì chị biết rồi, lúc đó mình đang ở trong nhà thì sống giống như là công tử. Ra đời sống thì hai bàn tay trắng, không biết làm gì hết. Rồi cũng tập tành, ta đi hát show. Em hát rất là dở, mà trang điểm không đẹp, rất là xấu. Vô nhiều người chị biết mà, mày xấu quá, mày hát dở quá, ai cho mày hát. Hát không được thì em diễn thời trang. Đông khách quá, ở đây người ta hát không nổi, nó không có gì diễn nữa, người ta mới kêu tới tụi em. Rồi một nhóm vậy cũng được vài trăm ngàn, chia ra đứa mấy chục. Thì cũng một thời gian. Cái nghề ra đời chính thức của em là nghề trang điểm. Ăn mặc đồ lố lăng, tại thật sự ngày xưa em không có quần áo, toàn đi xin không à. Ra cho cái gì mà cái đó. Em còn nhớ thời gian á, em không kiếm được việc làm, rồi đói rồi này nọ. Em phải trèo lên bàn thờ thiên nhà người ta, cúng trái cây. Lấy đồ ăn của người ta. Lấy hả? trái cây. Lấy trái cây ăn. Có một thời gian là em ra đời em sống mà khổ quá, hụt hẫng nhiều thứ quá, không có chỗ nương tựa, giống như là rơi xuống vực thẳm vậy đó. Thời gian đó khổ quá, rồi cũng nghĩ quẩn, cũng chết, cũng tự tử, rồi cũng được cứu. Em đi nhiều lắm, em đi hết chỗ này chỗ khác, em đi cả tới Hà Nội luôn. Em đi ra Hà Nội để em làm cái gì? Thì mưu sinh thôi, phụ rửa chén quán cơm, rồi phụ rửa chén quán cháo lòng, rồi ngày được mấy chục ngàn vậy đó. Rồi xong rồi bán than tổ ong, xong rồi bắt đầu mới dành dụm. Thì lúc đó thời gian đó thì cậu mới email biết chuyện của em, email cho mẹ cậu em ở bên nước ngoài. Mẹ cũng email nữa, mẹ nói là mẹ bệnh rồi con về gấp rồi này kia vậy đó. Thì em mở ra em thấy em khóc quá trời luôn. Lúc đó em mới tìm cách để về. Khi mà về tới nhà, ba mẹ thì bằng mặt không bằng lòng. Lúc đó thì ở trong nhà thì ở vậy đó, khách xuống thì em không được xuống. Ăn cơm thì tránh Ăn khách, riêng hả? ăn tránh khách. Đi ra ngoài là phải che chắn, không để cho hàng xóm thấy. Rồi cho em bằng cách nào? Chùm đầu lên luôn. Đúng rồi. Lúc đó em lỡ làng em cũng để tóc dài đồ này nọ, nhưng mà Nhưng mà em chưa chuyển giới. chưa đúng xạo không? môn luôn, còn hình dáng nam nữa. Em mới bắt đầu em đi bán trái cây để dành tiền đồ này kia. Lúc đó em cũng ở về đây đi biểu diễn, hát lip sync đồ này nọ đó. Rồi bắt đầu mới làm quần áo. Cái mấy đứa bạn mới nói tại sao không cho thuê. Em mới suy nghĩ ra em mới cho thuê kiếm thêm. Cái bắt đầu em để dành từ từ thì em xài hóc môn bắt đầu cơ thể nó thay đổi dần dần. Rồi sau này là bắt đầu em mới ở ngoài luôn. 1 tuần 2 tuần em mới về nhà thăm nhà một lần. Rồi đến khi nào Tố An có quyết định là mình sẽ đi chuyển giới thành con gái? 24 tuổi là em bắt đầu em đi làm ngực. 26 như vậy là lúc đó em làm ở dưới. Mỗi lần mổ hay là gì em đâu có cho nhà em biết. Làm giấu hết luôn hả? Giấu hết toàn bộ. Vậy lúc mình đi về đó thì bố mẹ của Tố An thấy thì sao? Lúc đó thấy thì mặc áo kính đồ này kia mà Khoác vô để che. đúng rồi, nhưng mà không? khi mà mổ xong mới nói. Khi mà em mổ thành công rồi em gọi về thì mẹ mới khóc. Ba cũng la mẹ sao để cho nó đi mình vậy đó. Ba thì giận em lâu lắm, mấy năm trời đâu có nói chuyện tới. Em về tới nhà là ba đi lên lầu, em ra sau bếp ba lên nhà trước. Là không đối diện với nhau Không đối luôn. diện với nhau. Về câu chuyện chuyển giới đó thì mọi người có thể biết rõ hơn về cái quá trình chuyển giới của Tố An không? Nó gặp khó khăn gì không?
xưa thí dụ mà làm ngực đi 40 triệu thí dụ như vậy, nhưng mà chỉ có 30 là chị đã muốn đi làm rồi. Còn khi mà làm âm đạo á, lúc mà lên bàn mổ á, bác sĩ trói tay trói chân là bắt đầu lạnh rồi đó, bắt đầu sợ run rồi đó, kéo chân mình lên cao là em hồi hộp rồi, ghim cái mũi thuốc vô á là em bắt đầu em mơ em đi shopping đi này nọ. Giống như ba vậy đó. Đúng rồi. Xong rồi em vẫn có cảm giác nghe mùi khét nha, đốt thịt đó nghe mùi khét, máu chảy ngược lên lưng em ướt em biết luôn, nhưng mà không có đau, thật sự không có đau. Nhưng mà có những đợt, những chỗ nào mà bị đau không? Ví dụ hết thuốc bị đau không? Có một cái là lúc mà bấm cái kẹp á, có mấy cái ghim để định hình á, thì khi mà bấm gần bên háng bên trái của em á, thì lúc đó em đau, em mới giật lên em kêu là I hurt, tôi đau quá, thì y tá mới lại dỗ trán em này là no madam, no good, sleep, rồi bắt đầu em mới ngủ. Lúc mà em vô phòng là 7 giờ, em ra khỏi phòng là 10 giờ mấy á, nhưng mà tới 4 giờ sáng nha, thức dậy trời ơi đau lắm. Em kêu bác sĩ là trời em I want die, em muốn chết, chứ cho em mua thuốc, đau lắm chịu không nổi. Cái cảm giác đau chị biết mà mỗi ngày nó sẽ khác. 10 ngày mà giống như là mỗi ngày á là một tuần lễ vậy đó. Nó dài đằng ngủ cứ tí chờ xíu. tới sáng không? Đúng chờ rồi. tới sáng để uống thuốc. Đau bụng là không được đi vệ sinh, phải chích thuốc để cho nín, không được đi cầu. Thời gian chưa các chị là mình đâu được đi cầu đâu. Đúng rồi, không được đi. Có nhiều bạn á là bị vô tình đi là bị nhiễm trùng vết thương. 10 ngày là bắt cắt kẽm ra là bắt đầu tập đi. Mổ xong rồi chị đâu có cắt kẽm cái đâu. Cái đó là cái ghim ở phía trong, sát phía trong á, mà cái đó phải ghim định hình hết. Là lúc cắt chị là có cắt kẽm đó. Cái đó tụi em gọi là kẽm là tại nó giống như cái ghim bấm tập vậy đó. Nó nằm ở phía trong mình không có biết. Quay về với cái câu chuyện mà sau khi Tố An cắt kẽm á, thì tất cả mọi thứ phát triển như nào nữa? Lúc đó mình tập đi, cứ mỗi cái bước chân của mình là nó đau, nó thốn lắm, cảm giác nó thốn, nó khó chịu, mà nó giống như là có một cái vật gì nó nằm, tại vì lúc đó là cái cây nông, cái vật nông mà bác sĩ để trong đó là vẫn còn chưa có rút ra, tới ngày thứ 12 mới rút ra. Rút cái cây ra rất là đau, cây nó là một cuộn vải mà quấn thành cái cây, rất là đau. Khi mà ấy bắt đầu mình mới tập nông đau. Nông đau lắm. Nông chị rất là đau. Trời, chị mới làm chị nông, trời mới làm tới ngày xuống nông á, Nổi da gà. Nổi da gà. Chị bước vô phòng tôi nói rồi, nó trời ơi, mà phải nông, bắt buộc phải nông. Rồi thời gian đó trời ơi. Nhưng mà Không trải qua quen. hết thì cảm thấy là mình có thể đủ dũng cảm thì mình trải qua. Em bao như nhiêu vậy. ngày bắt đầu em mới về? Chính xác là bao nhiêu ngày? 17 ngày là em về. Trời, 17 ngày về rồi là còn yếu lắm luôn đó. Dạ đúng rồi. Chị tại vì 1 tháng là chị đi về chị còn vẫn đi không nổi. Em thứ nhất là em sợ tốn tiền, thứ hai á, là em về em nôn đi làm, về tới ngày thứ 25 là em đã đi làm rồi. Em vừa về làm là em xỉu. Nó rất là đau, còn đau lắm. Mà Đau mình còn ngồi đâu có được đâu, phải ngồi cái lót cái gối. Em ơi, 1 tháng là mình vẫn còn Đúng còn rồi, rỉ còn máu. đau, vẫn còn còn rỉ đau. máu. Em đau tới mấy tháng trời mà vẫn còn đau. 3 tháng đúng không? Đúng rồi. 3 tháng mới hết. Thời gian đó đi đâu cũng phải xách cái gối, nên sau này đó là những cái kinh nghiệm những bạn sau này mổ á, tụi chị mới chỉ lại cho các bạn. Thời gian đầu ai cũng phải chịu vậy đó. Nhớ hết cái cảm giác đó, cái nói cái ngày đó là em sẽ vậy, khoảng thời gian đó em sẽ vậy. Các bạn đủ tinh thần để các bạn đón nhận. Hồi đó họ mới về á, đâu có biết đâu, lúc đó là những cái gì máu dơ ở trong đó nó còn á. Khi mà chị đi chị vận động nhiều nó sẽ xà ra, từ từ nó sẽ ra hết, nó ra huyết cục bự luôn á, đâu có biết đâu. Rồi tụi nó bị hoảng loạn tinh thần, tụt huyết áp là luôn. nó bị bệnh gì Đúng đó. rồi, tụt huyết áp luôn. Rồi có bé không biết về đi đứng cầu thang, thường là những người dậy vết thương người yếu đừng cho đi cầu thang nhiều, bước nhiều là rắc chỉ. Ngày xưa khi mà mới chuyển giới và đặt chân lại về nhà ngày đầu tiên á, thì bố mẹ của Tố An như thế nào? Chị còn nhớ là khoảng chừng 10 ngày sau chị mới về. Chị về tới Việt Nam xong 10 ngày sau chị mới về nhà. Mà lúc đó là sụt ký rất là nhiều, ốm, mẹ cũng tẩm bổ rồi này kia, rồi nhà rồi cũng hỏi thăm đồ ấy đồ này nọ. Những người chị, những người mà không thích mình giờ cũng hỏi thăm, thì gia đình cũng dần dần cởi mở. Ở mẹ bắt đầu mới nhận mình. Em đi làm rồi những cái gì mà em làm mà em được lên tivi rồi lên báo chí, lên này lên kia, mẹ coi bắt đầu mẹ mới cải thiện những cái suy nghĩ về em. Và bây giờ mẹ công khai em là con gái và vẫn giới thiệu với những người bạn thân con gái tôi đó. Tính hết giới thiệu rồi. Có giới thiệu rồi, ba em cũng vậy. Giống như em mua cái áo, mua cái này cái kia cho ba đi nó con gái tôi mua, hoặc là ba đang nhậu ở nhà em về tới con gái tôi đó. Là bây giờ là coi như là đã công nhận rồi. Đã công nhận rồi. Chị hỏi cái vụ mà quan hệ với bạn trai, em mấy tháng em bắt đầu có quan hệ được? Lúc đó về là khoảng chừng 3 tháng làm quan hệ, nhưng mà em không chịu nổi, giống như cái đó là cái nghĩa vụ em phải làm.
Nhưng mà lúc đó em bị đau phải không? Đau lắm chị, không chịu đựng nổi. 3 tháng vẫn đau hả? Đúng rồi, đau là nó xót mà nó khó chịu lắm. Chị biết mà, giống như nó đụng vô thốn mà mình chịu không nổi. Em vẫn chịu, nhưng mà lúc đó là lãnh cảm nha chị, ở phòng máy lạnh rồi nọ, nhưng mà mồ hôi đổ ướt hết luôn. Giống như là cái cảm giác nó vẫn đau, mình vẫn còn ám ảnh á. Từ từ mới dần tới 6 tháng em 6 nhớ. tháng là còn hết đau chưa? Hết đau, thoải Đúng mái. 6 tháng mới quan hệ lại bình thường. Đúng rồi, 6 tháng trở lên mà có cảm giác hưng phấn lại. Bắt đầu có cảm giác này. Hưng phấn lại. Người ta nói giải phẫu là mất cảm giác hưng phấn, đúng, mất nhưng mà một phần thôi, mình vẫn có cảm giác hưng phấn, nhưng mà nó không có hoàn thiện giống như thời mình là con trai thôi. Nói về chuyện đó thì Tố An kể về những mối tình của mình đi, khi mình còn là con trai và khi bây giờ mình thành người con gái rồi. Chuyện tình nào đáng nhớ nhất? Đáng nhớ nhất là cái chuyện tình mà em xăm hết cái lưng. Ủa có xăm lưng nữa hả? Em xăm hết cái lưng là hồi xưa em quen một người đó cũng mấy năm trời mà thời đó em chưa có giải phẫu. Người ta thương em rất là nhiều, cũng hứa hẹn đồ này nọ, khi mà em giải phẫu hết rồi cũng cho tiền em giải phẫu. Cái ngực của em là người ta cũng cho một phần. Nói chung là hai đứa là thương nhau lắm. Người ta không có đề cập đến cái vấn đề mà gần gũi với em hay là gì hết. Hai đứa vẫn có sự gần gũi giống như gay vậy thôi. Đó rồi. Nhưng mà anh đó là con trai gạt hả? Con trai đó, rồi vẫn thương là qua cái tính cách. Hồi xưa chat á là khi mà ra gặp em á, người biết em là như vậy, dây lộn, trời ơi, tao đâu biết mày là BD đâu, tao biết mày là BD tao không thèm ra gặp đâu, mày lừa gạt tao này nọ. Em cũng đâu thèm nhìn mặt nó, em không đâu gây lộn luôn, đâu có nói chuyện tới đâu này kia đâu, rồi nói chuyện mày tao vậy đó. Trời xui đất khiến sao đi tiệc của một người bạn gặp lại nó. Sau bao nhiêu lâu hai người mới gặp lại nhau? Cũng mấy tháng gặp lại nó là em nó nhìn em đồ BD. Hay là gặp lại cái vẫn nói vậy? Nó nói em là vậy, xong rồi bắt đầu hai đứa mới nói chuyện nhiều, cũng giỡn hớt vậy đó. Em cũng không coi nó là thương yêu. Cái từ hai đứa có tình cảm, đi chơi với nhau, đi chơi rồi bắt đầu có tình cảm, rồi xong rồi nó đi nước ngoài. Khi mà em với bạn em chia tay á, thì lúc đó em giống như là em không suy nghĩ được nhiều, em đi xăm tên gì đó lên trên lưng. Thì em xăm thêm một cái câu là I wish I were a girl, tôi ước tôi là một cô gái. Lúc em đi xăm thì cái người anh đó là quen em luôn, hỏi em có chắc chắn chưa em nói anh không xăm em chết ở đây cho anh coi. Thì cái đó là một cái suy nghĩ mà bồng bột. Lúc đó suy nghĩ câu nha, mình xăm có lẽ nó quay lại. Em nghĩ tới lúc đó mà người đó biết được, người đó khóc rất là nhiều, nhưng mà người đó cũng không thể quay lại với em. Nhưng mà sau này người đó đi về Việt Nam rồi này kia vẫn gặp, dân giới thiệu vợ với người đó, đó tao quen con nhỏ này nè. Thì đó là cái mối tình mà đầu tiên trong cuộc đời em. Rồi về cái tình cảm hiện tại của Tố An thì có đang quen ai không? Em cũng có những mối tình đẹp sau này, cũng có dẫn đến là sắp đám cưới, cũng có những cái chuẩn bị đồ này kia, gia đình hai bên biết luôn á nha. Rồi rốt cuộc chia tay thì người đó cũng quen một người con gái. Lý do tại sao chia tay với em? Em biết người đó thích con nít rất là nhiều. Người đó cũng có tâm sự em là có thể sinh con nuôi rồi này kia vậy đó. Thì có thể là em chưa có đủ cái sự mà gọi là cho người đó niềm tin bằng cái người con gái kia. Cái người đó là chia tay ở tháng 10 năm trước này chị. Từ đó tới giờ thì em không có bất cứ một cái gì mà đặt để cái sự yêu đương quá. Có nhiều người nói yêu thì phải đặt để cái niềm tin, nhưng mà đối với em là em không quan trọng đến những cái vấn đề đó nữa. Không phải là anh quen em mà phải cưới em, không cần. Người ta nói em tại sao bi quan vậy, nhưng mà cứ vậy đi, cứ thoải mái vậy. Không cái gì đó nó sẽ đến. Đúng rồi, không ấy được thì là bạn bè, nó cũng vui vẻ hơn. Nói về cái chuyện hy vọng trong tình yêu ha, thì Tuấn thấy chị Khánh Chi có rất nhiều kinh nghiệm luôn á. Mà em thấy chị là một người yêu rất hy vọng và rất tin tưởng. Theo Khánh Chi nghĩ là mình không có hy vọng thì mình khó có một tình yêu thật sự. Mình sống mình phải ước mơ, mình phải hy vọng và mình tin cái điều đó nó có thật, thì mình mới cố gắng, mình mới xây dựng được cái tình yêu đó. Chứ nếu như mình cứ nghĩ là không có thì sao mà mình có được cái tình yêu thật sự. Mình cứ sống hy vọng đi, nếu như cái số mình nó không may mắn thì mình chịu. Sống tích cực một tí. Khánh Chi làm được thì tất cả các bạn cũng sẽ làm được. Cái ý chí của em bây giờ em vẫn có muốn là kết hôn với một người đàn ông nếu khi tất nhiên rồi chị. Theo phương diện em giờ em là người con gái, cái đó điều hãnh diện nhất của em mà. Em hãnh diện là em khi mà em phải mặc bộ đồ con gái, em phải mời đám cưới người này, em đi mời đám cưới người kia, em vui lắm. Em suy nghĩ trong đầu em có ước mơ luôn, mà em có cái giấc ngủ em nằm mơ như vậy luôn, chứ phải là không có đâu. Sẵn dịp ở đây thì chị cũng chia sẻ luôn là vì cộng đồng của mình nó rất là nhiều người cũng muốn đám cưới, muốn cưới hỏi, nhưng có nhiều người có tiền để làm, mà có những người ta ước mơ người ta cũng không có tiền để ta làm. Thì mỗi năm vào ngày 11 tháng 1 chị sẽ chọn ra 10 cặp để tổ chức đám cưới cho họ, và tất cả chi phí là chị sẽ lo hết 100% cho tất cả mọi người.
Chị cũng hy vọng rằng em sẽ được một tình yêu đích thực và sẽ hạnh phúc như bao nhiêu người phụ nữ khác. Dạ em cảm ơn chị rất là nhiều. Vậy dự định tương lai của Tố An cho cuộc sống và cho tình yêu của mình là như thế nào? Cái về tình yêu á thì nó cứ đẹp như vậy, nó cứ thoải mái như vậy. Nếu mà tiến xa hơn được thì tốt, còn không tiến xa thì mình dừng ở mức là bạn bè tri kỷ. Còn cái về cái tương lai á, thì Tố An muốn á, là mình làm được nhiều hơn nữa, kiếm được nhiều công việc hơn nữa. Nhà em hiện tại là 8 bạn chuyển giới ở, thì các bạn cũng mưu sinh bằng cái nghề là làm trang phục biểu diễn, phụ em, rồi các bạn làm trang điểm, rồi tối có bạn thì đi diễn drag queen. Tương lai em có cơ hội thì em sẽ làm một cái sân khấu. Có những bạn á, thì bây giờ cũng nổi tiếng, có những bạn á, bây giờ cũng thành công rồi, cũng từ cái nhóm em đi ra. Có bạn thì nhớ, có bạn thì không nhớ mình, nhưng mà em vui vì những điều em làm. Tại ngày xưa em không có được như vậy, thì bây giờ em được một chút xíu nào đó thì có giống như là mình giúp cho các bạn. Ngày xưa em nông nổi thiệt, nhưng mà bây giờ em cũng thành công, nhưng mà điều đó em đi là sai hoàn toàn. Bây giờ những đứa đi với em hay gì em bắt buộc tụi nó còn thời gian tuổi đi học cho thật giỏi, học cho thật tốt. Tại vì những người chuyển giới giống tụi mình bước ra đời mà không thức người ta khi dễ lắm. Thì những bạn trong nhóm em á, hầu như các bạn đều học giỏi. Không học giỏi về thời trung học phổ thông thì học giỏi về tiếng Anh, học giỏi về tiếng khác. Em muốn là các bạn phải có những cái chỗ đứng trong xã hội. Thay mặt chương trình thì Khánh Chi và Minh Tuân chúc em được nhiều niềm vui và hạnh phúc và thực hiện được những cái ước mơ hoài bão của mình. Em cảm ơn rất là nhiều. Cảm ơn Tố An đã đến với chương trình ngày hôm nay và chia sẻ rất thật tình về những chặng đường mình đã trải qua. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình. Và đừng quên đón xem chương trình Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buds. Bất kỳ thắc mắc nào xin hãy inbox về fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng để có được những câu trả lời trực tiếp và nhanh nhất nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.